Có một đứa trẻ ngay trong giờ phút đầu tiên chào đời đã không còn được sống cuộc đời của chính mình. Bạn có tin không? Chỉ 7 ngày sau khi Thái tử Tất Đạt Đa cất tiếng khóc đầu tiên giữa vườn Lâm Tỳ Ni, một vị đạo sĩ già tên là A Tư Đà đã lặn lội từ núi sâu xuống. Ông đến chỉ để nhìn cậu bé một lần. Ông nhìn rồi bật khóc. Vua Tịnh Phạn hoảng sợ. Ông tưởng có điểm gở vội vàng gặng hỏi. Đạo sĩ từ tốn lau nước mắt. Ông nói rằng ông không khóc vì lo sợ cho đứa trẻ. Ông khóc là vì tiếc cho chính bản thân mình, vì ông biết mình sẽ không còn sống đến ngày đứa bé này giác ngộ và trở thành bậc đại giác. Nhưng cùng lúc đó ông cũng nói ra một điều khiến cả hoàng cung bỗng nhiên lặng đi. Đứa trẻ này nếu ở lại cung điện sẽ trở thành vị vua vĩ đại nhất thiên hạ. Còn nếu một ngày nào đó rời khỏi những bức tường này, cậu sẽ từ bỏ tất cả để trở thành một bậc giác ngộ. Bạn biết không, chỉ một câu nói thôi đã đủ để biến một người cha đang ngập tràn hạnh phúc thành một người đàn ông sống trong nỗi sợ. Một nỗi sợ kéo dài suốt 29 năm sau đó. Vua Tịnh Phạn, ông ấy không hề nghe thấy phần vĩ đại. Ông chỉ nghe thấy hai chữ từ bỏ, và từ khoảnh khắc đó tình yêu mà ông dành cho con trai mình bắt đầu mang một cái giá. Có lẽ bạn đã từng cảm nhận được điều gì đó rất giống như vậy. Không phải trong một cung điện dát vàng đâu, mà là trong chính ngôi nhà của mình. Một ánh mắt lo lắng của mẹ mỗi khi bạn nói về một lựa chọn khác với con đường bà đã vẽ sẵn. Một câu nói của cha nhẹ nhàng thôi, nhưng đủ nặng để bạn im lặng. Con làm vậy, ba mẹ buồn lắm. Tình yêu ấy là có thật, không ai nghi ngờ điều đó cả. Nhưng đôi khi tình yêu lại được xây trên nỗi sợ mất mát, và nó lặng lẽ trở thành một sợi dây. Càng siết chặt, người bị buộc lại càng khó thở. Gió qua vườn Lâm Tỳ Ni đã ngừng thổi từ rất lâu rồi. Nhưng câu chuyện của vua Tịnh Phạn thì vẫn đang tiếp diễn. Nó hiện diện trong hàng triệu ngôi nhà mỗi ngày. Vua Tịnh Phạn, ông không phải là một người cha tàn nhẫn, ngược lại là đằng khác. Ông là một người cha sẵn sàng làm tất cả, không tiếc bất cứ điều gì chỉ để giữ con trai mình ở lại. Ông ra lệnh cho các quan đại thần xây dựng 3 tòa lâu đài, mỗi tòa dành riêng cho một mùa, mùa nóng, mùa mưa, mùa lạnh. Tất cả chỉ để thái tử không bao giờ phải chịu một ngày khó chịu nào trong đời. Sàn nhà lát đá cẩm thạch, mát lạnh vào mùa hè, ấm áp vào mùa đông. Vườn Thượng Uyển có hàng trăm loại hoa nở quanh năm. Có ao sen, có nhạc công túc trực ngày đêm chỉ để tấu lên những bản nhạc êm dịu nhất. Nhưng phía sau vẻ đẹp ấy lại là một mệnh lệnh khác. Một mệnh lệnh mà không một ai dám nói to, cấm mọi hình ảnh của tuổi già, bệnh tật và cái chết xuất hiện trước mắt thái tử. Người hầu già yếu bị thay bằng người trẻ. Ai bệnh nặng trong cung đều phải được đưa đi thật xa, thật kín đáo. Và nếu có một đám tang nào đó lỡ đi ngang cổng thành, con đường ấy trong ngày hôm đó sẽ được lệnh đóng lại hoàn toàn. Bạn có nhận ra điều gì vừa xảy ra không? Đó không đơn thuần chỉ là sự nuông chiều. Đó là một hình thức kiểm soát được sơn phủ bằng tình yêu, nơi mà mọi nhu cầu của đứa trẻ đều được đáp ứng ngay cả trước khi nó kịp cất tiếng đòi hỏi. Nhưng đổi lại cả một phần rất thật của cuộc sống đã bị giấu đi. Thái tử được cho tất cả trừ sự thật. Và đây chính là điều mà nhiều người trong chúng ta khi lớn lên cũng từng trải qua, chỉ là ở một hình hài khác mà thôi. Có những gia đình không bao giờ nói về thất bại, về nỗi buồn hay về những điều không hoàn hảo, vì sợ con cái sẽ nhiễm phải sự tiêu cực. Lại có những đứa trẻ được mua cho mọi thứ chúng muốn, được xếp sẵn mọi con đường phải đi, được bảo vệ khỏi mọi va vấp trong đời. Nhưng không một ai hỏi chúng, dù chỉ một lần, con thật sự muốn gì. Trà đã nguội trên bàn của vua Tịnh Phạn từ lâu, vậy mà ông vẫn ngồi đó, nhìn ra khu vườn được canh gác nghiêm ngặt nhất vương quốc. Một khu vườn giam giữ chính con trai mình, bằng chính đôi tay đã bồng bế cậu từ thuở lọt lòng. Và đôi khi, chính người bị nhốt trong khu vườn ấy còn chưa nhận ra là mình đang bị nhốt. Thái tử Tất Đạt Đa lớn lên xinh đẹp, thông minh, giỏi võ nghệ, học 1 biết 10, cậu cưới vợ có con, có tất cả những gì mà một người bình thường có thể mơ ước. Nhưng có một điều lạ, càng lớn cậu lại càng hay ngồi lặng một mình bên hồ sen, nhìn làn nước phẳng lặng mà ánh mắt thì xa xăm đến lạ. Không một ai trong cung hiểu vì sao người có tất cả sao mặt lại buồn. Bạn có biết cảm giác đó không? Cái cảm giác mà mình có đầy đủ mọi thứ người khác mơ ước, công việc ổn định, gia đình yên ấm, một cuộc sống mà nhìn vào ai cũng khen là trong mơ, vậy mà bên trong lại trống rỗng đến lạ lùng, giống như mình đang sống một cuộc đời không hoàn toàn là của mình vậy. Đó chính là cái giá âm thầm của việc lớn lên trong một thế giới được người khác dựng sẵn. Thái tử không thiếu bất cứ điều gì về vật chất, nhưng cậu thiếu chính điều quan trọng nhất, đó là cơ hội được chạm vào sự thật, được tự mình trải nghiệm cả khổ đau lẫn hạnh phúc, được sai, được vấp ngã, được lớn lên theo cách của riêng mình,
chứ không phải là theo bản thiết kế của một lời tiên tri 29 năm về trước. Và rồi tĩnh lặng, có một khoảnh khắc ánh sáng chữa lành bắt đầu hé mở. Đó chính là khi ta dám nhìn thẳng vào sự thật rằng kỳ vọng của người khác dù xuất phát từ tình yêu sâu đậm đến đâu thì vẫn không phải là con đường của ta. Vua Tịnh Phạn yêu con bằng tất cả những gì ông có, nhưng tình yêu đó lại được đặt trên nỗi sợ hãi của chính ông, chứ không phải trên sự thấu hiểu con người thật của thái tử. Và khi tình yêu bị pha trộn với nỗi sợ, nó vô tình biến thành một cái lồng. Dù cho cái lồng ấy được dát vàng, được trang trí bằng những bông hoa sen thơm ngát. Bạn có đang sống trong một cái lồng như vậy không? Có thể không ai xây tường quanh bạn bằng đá cả, nhưng có bao nhiêu lựa chọn trong đời bạn, ngành học, công việc, người bạn đời, cả cách bạn thể hiện cảm xúc nữa. Thực chất là để làm hài lòng ánh mắt của một ai đó hơn là để làm đầy chính trái tim mình. Đã bao lâu rồi bạn chưa tự hỏi mình thực sự muốn điều gì, chứ không phải là điều mà ai đó mong bạn muốn. Đạo Phật không dạy chúng ta phải rời bỏ gia đình hay rời bỏ trách nhiệm để đi tìm sự tự do. Điều mà Thái tử Tất Đạt Đa dạy chúng ta trước cả khi Ngài thành Phật chính là bài học đầu tiên và đơn giản nhất. Đó là hãy dám nhìn thẳng vào sự thật của đời mình, dù cho sự thật đó có làm những người yêu thương ta phải hoang mang. Sao? Nếu bạn đang mang trên vai một kỳ vọng quá nặng của cha mẹ, của xã hội hay của chính cái hình ảnh mà bạn từng nghĩ mình phải trở thành, hãy thử làm một điều rất nhỏ thôi. Mỗi ngày dành ra vài phút hỏi chính mình một câu hỏi duy nhất. Nếu không ai nhìn, không ai đánh giá, mình sẽ chọn điều gì? Không cần phải hành động ngay đâu bạn, chỉ cần bắt đầu bằng việc lắng nghe lại tiếng nói bên trong. Cái tiếng nói đã im lặng quá lâu vì luôn bị những âm thanh ngoài kia lấn át. Bạn ơi, kỳ vọng lớn nhất mà bạn đang gánh trên vai lúc này thật ra là của ai vậy? Gió đã lặng, trà cũng đã nguội từ lâu rồi. Nếu hôm nay bạn gỡ hết những gì người khác mong đợi ở bạn xuống, bạn còn lại điều gì để thực sự là chính mình không? Đêm đó, giữa một bàn tiệc không thiếu một thứ gì, có một người ngồi lặng lẽ và cảm thấy mình đang thiếu tất cả. Đó là một trong vô số những đêm yến tiệc tại cung điện Ca Tỳ La Vệ. Ánh nến từ hàng trăm ngọn đèn dầu thơm hắt lên những mâm vàng chất đầy sơn hào hải vị, nhạc công tấu lên những khúc nhạc du dương nhất vương quốc. Vũ nữ xoay người trong ánh sáng lung linh, những viên ngọc lấp lánh theo từng nhịp chân. Và ngồi giữa tất cả sự xa hoa ấy là Thái tử Tất Đạt Đa, người có quyền sở hữu bất cứ điều gì chỉ bằng một cái gật đầu. Nhưng khi bữa tiệc tàn, khi những ngọn nến dần lụi, khi tiếng nhạc thưa dần rồi tắt hẳn, có một điều kỳ lạ đã xảy ra. Thái tử vẫn ngồi đó giữa những chén ngọc đã cạn, giữa hương thơm còn vương vất, và ngài cảm nhận một khoảng trống đang lan dần ra trong lồng ngực mình. Không phải cơn đói, không phải cơn khát, một khoảng trống không tên, không hình dạng, mà chẳng một thứ sơn hào hải vị nào có thể lấp đầy. Bạn có từng trải qua cảm giác đó chưa? Cái khoảnh khắc sau khi đạt được điều mình từng khao khát bấy lâu, một công việc mơ ước, một ngôi nhà đầu tiên, hay con số trong tài khoản ngân hàng mà bạn từng nghĩ sẽ khiến mình đủ. Vậy mà niềm vui ấy chỉ kéo dài vài ngày, rồi lại nhường chỗ cho một sự trống rỗng khác, y hệt như vậy, chỉ là mang một cái tên mới. Trà đã nguội, nhạc đã tắt, và trong sự tĩnh lặng ấy một câu hỏi bắt đầu hình thành, dù chưa một ai dám gọi tên nó. Tại sao có trong tay tất cả lại là khởi đầu của một sự lạc lõng vô nghĩa? Hãy để mình giải mã điều này theo một cách rất đơn giản nhé. Ham muốn của con người nó vận hành giống hệt như một cơn khát muối vậy. Bạn càng uống nước biển bạn sẽ càng khát hơn. Khi Thái tử còn nhỏ, có lẽ ngài từng mơ về một cây đàn hay hơn. Rồi khi có được cây đàn ấy, ngài lại mơ về một khu vườn đẹp hơn. Có khu vườn rồi, ngài lại mong một buổi yến tiệc lộng lẫy hơn. Cứ như vậy, cái điểm gọi là đủ không bao giờ đứng yên một chỗ. Nó luôn dịch chuyển về phía trước. Giống như đường chân trời vậy, càng đi tới nó lại càng lùi xa. Và đây chính là điều mà hàng ngàn năm sau, những người sống trong thời đại của chúng ta vẫn đang phải trải qua, chỉ khác một chút về hình thức thôi. Bạn từng nghĩ nếu có được căn nhà đó mình sẽ hạnh phúc. Rồi khi có nhà bạn lại nghĩ nếu có thêm chiếc xe đó mình mới trọn vẹn. Có xe rồi bạn lại nhắm đến một vị trí cao hơn, một kỳ nghỉ sang trọng hơn, một phiên bản thành công hoàn hảo hơn cái bạn đang có. Và cứ mỗi lần chạm tới cái đích ấy lại tự động rời đi một bước. Đó không phải vì bạn tham lam đâu, đó là vì bạn đang cố lấp một khoảng trống ở bên trong bằng những thứ chỉ tồn tại ở bên ngoài. Chén trà trên bàn tiệc đêm ấy quả thật đã nguội lạnh từ lâu. Nhưng có một điều ít ai để ý, chính vua Tịnh Phạn, người đã xây nên cả một thế giới đủ đầy để giữ chân con trai mình, lại không ngờ rằng sự đủ đầy đó chính là nơi nỗi trống rỗng lớn nhất bắt đầu nảy mầm. Ông nghĩ rằng nếu cho con mọi thứ, con sẽ không còn lý do gì để rời đi.
Nhưng ông quên mất một điều, con người không chỉ cần có, con người còn cần được hiểu, và không một kho báu nào dù lớn đến đâu có thể mua được sự hiểu biết về chính nỗi khổ của đời mình. Nhiều người hiện đại trong chúng ta cũng đang mắc phải chính sai lầm ấy, không phải với con cái mình, mà là với chính bản thân mình. Chúng ta làm việc quần quật, tích lũy, mua sắm, xây dựng một cuộc sống mà nhìn vào ai cũng phải trầm trồ, với một niềm tin ngầm rằng đến một ngưỡng nào đó sự trống rỗng bên trong sẽ tự động biến mất. Nhưng nó không hề biến mất, nó chỉ lặng lẽ chờ đợi cho đến khi tiếng nhạc dừng lại, cho đến khi ta ngồi một mình trong căn phòng đầy đủ tiện nghi nhất và bỗng nhận ra mình chưa từng thật sự no đủ. Và rồi tĩnh lặng. Nhưng bạn biết không, đây chính là nơi ánh sáng chữa lành bắt đầu chiếu vào. Sự trống rỗng mà Thái tử cảm nhận đêm đó không phải là một khiếm khuyết, nó không phải là dấu hiệu cho thấy Ngài vô ơn hay thất bại trong việc tận hưởng cuộc sống. Nó là một tiếng gọi rất khẽ, phát ra từ phần sâu nhất trong con người Ngài, cái phần mà không một chén ngọc, không một khúc nhạc hay một buổi yến tiệc nào có thể chạm tới. Nếu bạn từng cảm thấy trống rỗng, dù cuộc sống của bạn nhìn từ bên ngoài chẳng thiếu điều gì, xin đừng vội trách bản thân mình là vô ơn hay tham lam. Có lẽ đó không phải là lỗi của bạn đâu. Có lẽ nó chỉ đơn giản là tâm hồn bạn đang cố nói với bạn một điều, rằng những gì bạn đang tìm kiếm chưa bao giờ nằm ở bên ngoài cả. Ngài có tất cả: cung điện, quyền lực, một gia đình yêu thương, một cuộc sống mà bất kỳ ai thời đó cũng phải mơ ước. Vậy mà Ngài vẫn tiếp tục đi tìm, không phải vì Ngài chưa đủ tham vọng để dừng lại thỏa mãn với những gì mình có, mà vì Ngài đã đủ tỉnh táo để nhận ra rằng có một khoảng cách rất lớn giữa muốn có thêm điều gì đó và muốn trở thành một ai đó bình an thật sự. Đây chính là điều đạo Phật gọi bằng một chữ rất giản dị, đó là chữ đủ. Không phải đủ theo nghĩa dừng cố gắng, không phải đủ theo nghĩa từ bỏ mọi ước mơ, mà là đủ theo nghĩa biết phân biệt rạch ròi giữa điều mình muốn có và điều mình muốn là muốn có một ngôi nhà đẹp hơn. Đó là ham muốn bên ngoài, không có gì sai cả. Nhưng muốn là một người bình an, một người tự do khỏi sự so sánh, một người không còn chạy theo đường chân trời không bao giờ tới được. Đó là hành trình bên trong, và chỉ có bạn mới tự đi được. Không ai mua giúp bạn, không ai xây giúp bạn. Nếu tối nay khi đặt lưng xuống giường, bạn cảm thấy một khoảng trống rất khẽ, dù ngày hôm nay bạn đã có đủ mọi thứ mình cần, hãy thử làm một điều rất nhỏ, đừng vội tìm thêm một thứ gì đó để lấp đầy nó. Hãy ngồi yên một phút, đặt tay lên ngực và tự hỏi, khoảng trống này đang muốn nói với mình điều gì? Có thể câu trả lời không đến ngay, nhưng chỉ riêng việc bạn dừng lại và lắng nghe, thay vì chạy tiếp theo thói quen cũ, đã là bước đầu tiên của một hành trình chữa lành thật sự rồi. Sao? Và bạn ơi, ngập ngừng lần gần nhất, bạn cảm thấy đủ thật sự là khi nào? Nhạc đã tắt từ lâu trong đại sảnh năm ấy. Ngài có tất cả và Ngài đã đi tìm thêm một điều gì đó. Còn bạn có tất cả hay bạn chỉ đang dừng lại ở việc có đủ? Có những sự thật ta biết từ nhỏ, nhưng phải đến năm 29 tuổi, một người mới thật sự nhìn thấy chúng lần đầu tiên. Suốt gần 30 năm, Thái tử Tất Đạt Đa chưa từng một lần bước chân ra khỏi những bức tường của Hoàng cung mà không có sự sắp đặt kỹ lưỡng từ trước. Nhưng rồi vào một buổi sáng, Ngài xin vua cha cho phép mình dạo chơi ngoài thành. Vua Tịnh Phạn, dù trong lòng còn nhiều lo lắng, cũng đành gật đầu. Cười nhẹ, ông ra lệnh cho toàn bộ con đường phải được dọn dẹp sạch sẽ. Tất cả những gì không đẹp đẽ phải được giấu đi trước khi xa giá của Thái tử đi qua. Ngồi trên xa giá vàng cùng người đánh xe tên Channa, Thái tử háo hức nhìn ra phố xá lần đầu tiên trong đời. Những mái nhà, những gánh hàng, những gánh trẻ chạy nhảy. Với Ngài đó là một thế giới hoàn toàn mới, rực rỡ và sống động hơn bất cứ khu vườn nào trong cung điện. Ngài mỉm cười, lòng tràn đầy phấn khích như một đứa trẻ lần đầu được ra biển. Nhưng thế giới thật, dù người ta có cố dọn dẹp kỹ đến đâu, vẫn luôn có những góc khuất không thể giấu hết. Ở lần dạo chơi thứ hai, giữa dòng người, Thái tử nhìn thấy một cụ già, lưng còng, tay run rẩy chống gậy, bước từng bước chậm chạp như thể mỗi bước đi đều là một trận chiến. Ngài quay sang Channa hỏi người kia là ai, sao ông ấy lại như vậy? Channa cúi đầu đáp, thưa Thái tử, đó gọi là tuổi già. Ai sinh ra trên đời rồi cũng sẽ đến ngày như vậy, kể cả ngài. Câu trả lời ấy đơn giản đến mức tàn nhẫn, nó đã khiến Thái tử lặng người suốt cả quãng đường về cung. Ở lần dạo chơi thứ ba, Ngài nhìn thấy một người đàn ông nằm bên vệ đường, thân thể run lên vì cơn sốt, tiếng rên khe khẽ giữa cây nắng oi. Ngài lại hỏi Channa, và câu trả lời lại một lần nữa lặp lại điệp khúc cũ, đó là bệnh tật, thưa Thái tử. Không ai dù giàu sang hay quyền quý đến đâu có thể chắc chắn mình sẽ không bao giờ mắc phải. Và ở lần dạo chơi thứ tư,
Ngài chứng kiến một đám tang đi ngang qua, người thân khóc than, thi thể được khiêng trên một chiếc cáng phủ vải trắng tiến về phía gian hỏa táng ở ngoại thành. Lần này Ngài không hỏi nữa. Ngài đã hiểu câu trả lời trước cả khi Channa kịp mở lời. Đó là cái chết. Điểm đến cuối cùng mà không một ai dù là vua chúa hay dân thường có thể trốn tránh. Ngập ngừng gió lặng, bánh xe của Sa Giá cũng ngừng lăn. Bạn có nhận ra điều gì vừa xảy ra không? Già, bệnh, chết, đó chẳng phải là những sự thật mới mẻ gì. Ai trong chúng ta cũng biết từ khi còn rất nhỏ rằng con người rồi sẽ già đi, rồi sẽ có lúc ốm đau, và rồi cuối cùng ai cũng phải chết. Nhưng biết bằng lý trí là một chuyện, còn thật sự nhìn thấy, thật sự cảm nhận được rằng điều đó áp dụng cho chính mình lại là một chuyện hoàn toàn khác. Đó chính là điều xảy ra với rất nhiều người trong chúng ta, không phải trên một chiếc Sa Giá vàng, mà trong chính cuộc sống bình thường mỗi ngày. Ta biết cha mẹ sẽ già đi, cho đến ngày ta nhìn thấy mái tóc họ bạc trắng và bàn tay họ run rẩy khi cầm đũa. Ta biết ai cũng có thể bị bệnh, cho đến ngày chính mình hoặc người thân nhận một tờ kết quả xét nghiệm không như mong đợi. Ta biết ai cũng sẽ chết, cho đến ngày ta đứng trước một đám tang, và lần đầu tiên trong đời cái chết không còn là một khái niệm xa xôi mà là một điều rất thật, rất gần. Và khi khoảnh khắc đó đến, cái vỏ bọc an toàn mà ta từng dựng lên quanh mình, niềm tin rằng mọi thứ sẽ luôn ổn, ngày mai sẽ giống hôm nay, bỗng vỡ tan trong tích tắc. Nhưng đây là điều ít ai để ý. Già bệnh chết, dù được kể theo 3 câu chuyện khác nhau, thực chất chỉ là 3 lát cắt của cùng một sự thật duy nhất. Đó là sự thật về vô thường, rằng không có gì trên đời này đứng yên mãi mãi, không phải tuổi trẻ, không phải sức khỏe, không phải cả những gì ta yêu quý nhất. Nhìn từ góc độ của cụ già, vô thường là thân thể đổi thay theo năm tháng. Nhìn từ góc độ người bệnh, vô thường là sự mong manh của cơ thể ngay trong hiện tại. Nhìn từ góc độ đám tang, vô thường là giới hạn cuối cùng của một đời người. 3 hình ảnh, một bài học, và bài học ấy một khi đã thấy sẽ không bao giờ có thể không thấy được nữa. Ngập ngừng và rồi tĩnh lặng. Trên đường trở về ở ngã tư cuối cùng trước cổng thành, Sa Giá đi ngang qua một vị sa môn khoác áo vàng đơn sơ, tay ôm bình bát, bước đi chậm rãi giữa phố xá ồn ào, mà gương mặt lại bình thản lạ thường, như thể tất cả những gì ngài vừa chứng kiến, già bệnh chết, đều không thể chạm được vào sự tĩnh tại bên trong người ấy. Thái tử hỏi Channa lần cuối, còn người này là ai? Channa đáp đó là một vị tu sĩ, thưa thái tử, người đã từ bỏ mọi ràng buộc để đi tìm con đường vượt qua khổ đau. Cười nhẹ chính khoảnh khắc cái ánh sáng chữa lành đầu tiên hé mở trong lòng thái tử. Hóa ra có một cách sống khác, không phải là chạy trốn khỏi già bệnh chết bằng cách giấu chúng đi như vua cha từng làm, mà là học cách đi cùng với sự thật ấy trong bình an thay vì trong sợ hãi. Bạn cũng vậy. Nếu gần đây một biến cố nào đó, một mất mát, một chẩn đoán, một cuộc chia ly bất ngờ đã làm vỡ tan cái vỏ bọc an toàn bạn từng tin tưởng, xin hãy biết rằng bạn không hề yếu đuối vì điều đó làm bạn suy sụp. Bạn chỉ đơn giản là giống như thái tử năm ấy, lần đầu tiên nhìn thấy một sự thật mà con người luôn cố tình lảng tránh. Và việc nhìn thấy nó dù đau đớn chính là bước đầu tiên để sống một cuộc đời thật hơn. Không phải cuộc đời giả vờ rằng mọi thứ sẽ mãi như cũ. Đạo Phật không dạy chúng ta phải sợ hãi vô thường. Điều Ngài dạy bắt đầu từ chính 4 buổi chiều định mệnh ấy là hãy để sự thật về vô thường trở thành động lực sống trọn vẹn hơn, chứ không phải lý do để tuyệt vọng. Nếu bạn biết ngày mai không chắc chắn, bạn sẽ nói lời yêu thương hôm nay thay vì để dành cho một lúc nào đó. Nếu bạn biết sức khỏe là món quà mong manh, bạn sẽ trân trọng từng hơi thở thay vì coi nó là điều hiển nhiên. Sau tối nay hãy thử làm một điều rất nhỏ. Nghĩ về một người bạn yêu thương và tự hỏi nếu hôm nay là ngày cuối cùng được ở bên người ấy, mình có điều gì muốn nói mà chưa từng nói không? Không cần phải hành động ngay lập tức trong sợ hãi đâu. Chỉ cần để câu hỏi đó nhắc bạn nhớ rằng thời gian bạn có, dù không ai biết là bao lâu, vẫn đang ở đây ngay lúc này. Và bạn ơi, cú sốc nào trong đời đã từng đánh thức bạn nhiều nhất? Bánh xe Sa Giá lại lăn bánh chậm rãi tiến về cổng thành. Bạn không cần chờ một biến cố lớn để nhớ ra mình đang sống. Nhưng nếu nó đã đến rồi, bạn sẽ để nó phá vỡ bạn hay để nó đánh thức bạn? Đêm đó có một người đàn ông đứng trước cửa phòng ngủ của vợ con mình suốt rất lâu và không dám bước vào. Đó là đêm cuối cùng Thái tử Tất Đạt Đa còn ở trong Hoàng cung Ca Tỳ La Vệ. Với tư cách một người chồng, một người cha, cả cung điện đã chìm vào giấc ngủ từ lâu, chỉ còn tiếng dế kêu ngoài vườn và ánh trăng nhạt len qua khe cửa sổ. Ngài đứng đó, một tay đặt lên cánh cửa gỗ chạm khắc tinh xảo, tim đập dồn dập như thể chuẩn bị bước vào một trận chiến. Dù bên trong cánh cửa ấy chỉ có vợ con ngài đang say giấc.
Bạn có biết không, cười nhẹ có những khoảnh khắc trong đời, thứ khiến ta sợ hãi nhất không phải là điều gì đó nguy hiểm ở bên ngoài, mà chính là việc phải đối diện với những gì ta yêu thương nhất. Trong giây phút ta biết mình sắp phải rời xa nó. Ngài đẩy nhẹ cánh cửa, ánh đèn dầu le lói chiếu lên khuôn mặt bình yên của công chúa Gia Du Đà La. Tay bà vòng qua đứa con trai nhỏ La Hầu La đang say ngủ trong lòng mẹ. Thái tử bước từng bước rất khẽ, sợ một tiếng động nhỏ cũng đủ đánh thức cả hai. Ngài đứng lặng nhìn con, lòng khao khát được bế đứa bé lên, được ôm con vào lòng lần cuối. Nhưng ngài không dám, ngài sợ rằng chỉ cần chạm vào con, chỉ cần con mở mắt nhìn mình một lần, ngài sẽ không còn đủ can đảm để rời đi nữa. Gió qua khung cửa sổ khẽ lay động ngọn đèn dầu. Bạn có từng đứng trước một khoảnh khắc như vậy chưa? Nơi bạn biết mình phải rời đi vì một lý do lớn hơn bản thân mình, nhưng mỗi bước chân lại nặng như đeo đá. Có thể đó không phải là rời khỏi một hoàng cung, có thể đó là quyết định nghỉ một công việc đã nuôi sống bạn nhiều năm nhưng đang từng ngày bào mòn tinh thần bạn. Có thể đó là bước ra khỏi một mối quan hệ đã quen thuộc đến mức trở thành một phần của con người bạn, dù nó không còn mang lại cho bạn sự bình an. Trong những khoảnh khắc ấy, thứ khó buông nhất không phải là điều gì tệ hại, mà chính là những gì đã từng và vẫn còn rất đẹp. Đây chính là điều ít ai để ý khi kể lại câu chuyện này. Người ta thường tưởng tượng rằng khoảnh khắc giác ngộ để ra đi của thái tử hẳn phải tràn đầy sự quả quyết, một ánh mắt kiên định nhìn thẳng về phía trước. Nhưng sự thật lại dịu dàng và đau đớn hơn nhiều. Ngài không rời đi vì hết yêu thương vợ con. Ngài rời đi trong khi tình yêu ấy vẫn còn nguyên vẹn, vẫn cháy bỏng trong lồng ngực. Và chính điều đó, chứ không phải sự lạnh lùng, mới là thứ khiến đêm đó trở thành một trong những đêm nặng nề nhất trong toàn bộ cuộc đời Ngài. Đây chính là sự thật về can đảm mà rất ít người nói đến. Can đảm không phải là không sợ hãi. Can đảm không phải là bước đi mà không hề đau đớn. Can đảm đúng nghĩa nhất là vẫn bước đi, dù tay đang run, dù nước mắt trực trào, dù trái tim đang gào thét bảo bạn ở lại. Rất nhiều người trong chúng ta lớn lên với niềm tin sai lầm rằng nếu một quyết định làm mình đau lòng đến vậy thì có lẽ đó không phải là quyết định đúng. Nhưng sự thật thường ngược lại. Những quyết định quan trọng nhất đời người, rời một công việc ổn định để theo đuổi điều mình thật sự muốn, kết thúc một mối quan hệ đã cạn kiệt dù vẫn còn dư âm yêu thương, rời xa một nơi chốn quen thuộc để bắt đầu lại, hầu hết đều đi kèm với một nỗi đau rất thật. Nỗi đau đó không phải là dấu hiệu cho thấy bạn sai, nó chỉ là cái giá của việc buông bỏ một điều gì đó từng có ý nghĩa với bạn. Và rồi tĩnh lặng, thái tử rời khỏi phòng, khép cửa lại cật khẽ, rồi đi đến chuồng ngựa hoàng gia, nơi Channa đã âm thầm chuẩn bị sẵn con ngựa kiền chắc theo lệnh của ngài từ trước. Không một lời nói lớn, không một tiếng còi báo động. Hai người và con ngựa lặng lẽ tiến về phía cổng thành phía bắc. Trong bóng đêm, có một câu chuyện kể rằng đêm ấy chư thiên đã nâng 4 vó ngựa lên khỏi mặt đất, để không một tiếng vó ngựa nào làm kinh động giấc ngủ của cả hoàng thành. Dù là truyền thuyết hay sự thật, hình ảnh ấy vẫn đẹp đến nao lòng. Một cuộc ra đi không ồn ào, không phô trương, chỉ có sự tĩnh lặng và một quyết tâm âm thầm. Chính khoảnh khắc vượt qua cổng thành ấy, ánh sáng chữa lành đầu tiên hé mở, buông bỏ khi được thực hiện đúng cách, không phải là một hành động của sự ruồng rẫy hay ích kỷ. Nó là một hành động của tình yêu lớn hơn. Tình yêu dành cho một điều gì đó vượt ra ngoài chính bản thân mình, dù điều đó có nghĩa là phải rời xa những gì mình yêu thương nhất trong hiện tại. Nếu bạn đang đứng trước một quyết định buông bỏ nào đó, một công việc, một mối quan hệ, một thói quen đã ăn sâu, và bạn cảm thấy tội lỗi vì nỗi đau mà quyết định đó gây ra cho người khác hoặc cho chính mình, xin hãy nhớ điều này. Bạn không cần phải chờ đến khi hết đau mới được phép bước đi. Bạn chỉ cần đủ rõ ràng về lý do mình cần đi và đủ dịu dàng với chính mình trong hành trình đó. Đến bờ sông An Nong, khi trời vừa hửng sáng, thái tử xuống ngựa. Ngài rút thanh kiếm bên hông, tự tay cắt bỏ mái tóc dài của mình. Biểu tượng cuối cùng của một đời sống vương giả. Ngài cởi bỏ trang phục lụa là trao lại toàn bộ châu báu, cả con ngựa kiền chắc cho Channa. Dặn dò người hầu trung thành hãy trở về báo tin cho vua cha rằng ngài ra đi không phải vì oán trách, mà vì một con đường ngài buộc phải đi. Người can đảm nhất là người vẫn bước đi, dù tay đang run, dù lòng đang đau, dù phải nhìn những gì mình yêu thương nhất một lần cuối trong bóng tối, rồi lặng lẽ khép cửa lại. Tối nay nếu có một điều gì đó bạn biết mình cần buông, nhưng vẫn còn chần chừ vì sợ nỗi đau, hãy cho phép mình được đau trong lúc bước đi, thay vì chờ hết đau rồi mới dám bước. Và bạn ơi, điều gì trong đời bạn dù rất đẹp, có lẽ đã đến lúc cần được buông tay. Sao, mái tóc vương xuống dòng sông An trôi nhẹ đi theo con nước buổi sớm mai. Bạn biết không, người can đảm nhất
không phải là người không hề biết sợ hãi khi bước đi, mà đó là người, dù tay đang run nhưng vẫn quyết định bước tiếp. Sau khi cắt đi mái tóc, bỏ lại sau lưng cả một hoàng cung rực rỡ, Thái tử Tất Đạt Đa lúc này đã là Sa môn Cồ Đàm bước sâu vào những khu rừng già của Ấn Độ cổ đại. Ngài đã đi qua rất nhiều đạo tràng, Ngài học với những vị thầy kiệt xuất nhất thời bây giờ. Thế nhưng không một ai có thể chỉ cho Ngài con đường để chấm dứt tận gốc rễ của sự khổ đau. Cuối cùng, Ngài quyết định đi về hướng rừng Iruvela, hay còn gọi là Khổ Hạnh Lâm, cùng với 5 người bạn tu. Chính là 5 anh em Kiều Trần, như Ngài bước vào một phương pháp tu tập khắc nghiệt nhất, tu khổ hạnh. Bạn có biết tu khổ hạnh thực sự nghĩa là gì không? Đó là một cuộc chiến tàn khốc, nơi mà kẻ thù lại không ai khác, chính là cơ thể của mình. Ngài nhịn ăn, Ngài nhịn uống, Ngài phơi mình dưới cái nắng gay gắt giữa trưa, và rồi lại ngồi thiền giữa sương giá buốt lạnh vào ban đêm. Có những ngày Ngài chỉ ăn vỏn vẹn một hạt gạo hay một hạt mè. Cơ thể tráng kiện của một vị hoàng tử ngày nào giờ đây dần héo mòn, chỉ còn lại da bọc lấy xương. Ngài ép tâm trí mình đến mức kiệt quệ. Ngài tin rằng chỉ khi cơ thể này bị đập vỡ hoàn toàn thì linh hồn mới có thể bay lên và chạm đến sự giải thoát. Hãy dừng lại ở đây một chút nha. Bạn nghe câu chuyện này có thấy quen không? Chắc chắn rồi, hầu hết chúng ta ngày nay không ai lại vào rừng nhịn đói chỉ để tìm kiếm sự giác ngộ cả. Nhưng bằng một cách nào đó, chúng ta vẫn đang mang cái bẫy khổ hạnh ấy áp dụng vào chính cuộc đời của mình. Chỉ là dưới một cái tên nghe có vẻ mỹ miều hơn sự nỗ lực cực đoan hay sự ám ảnh về sự hoàn hảo. Có bao giờ bạn tự trừng phạt bản thân chỉ vì một ngày mình không làm việc đủ 12 tiếng? Có bao giờ bạn ép mình phải lao vào hết khóa học này đến khóa học khác, phải liên tục nâng cấp bản thân, phải kiếm thêm tiền, phải chạy bộ, phải ăn kiêng, đến mức kiệt sức, tất cả chỉ vì một niềm tin rằng nếu mình không thấy đau nghĩa là mình chưa đủ cố gắng? Chúng ta lớn lên với một lập trình ngầm từ xã hội: thành công là phải đánh đổi bằng máu và nước mắt, muốn hạnh phúc thì phải chịu đựng, muốn bình yên trước hết phải tự hành hạ mình, phải làm thế thì mới xứng đáng với sự bình yên đó. Sa môn Cồ Đàm trong 6 năm ấy cũng mang một niềm tin tương tự. Ngài tin rằng cơ thể này là một chướng ngại, nó là một ngục tù. Ngài tin rằng sự yếu đuối của xác thịt là nguyên nhân của khổ đau, và chỉ có một kỷ luật thép tàn nhẫn đến mức vắt kiệt sinh lực mới là chiếc chìa khóa của sự vĩ đại. 5 anh em Kiều Trần như nhìn Ngài bằng ánh mắt đầy ngưỡng mộ. Họ thấy một con người với ý chí siêu phàm. Nhưng ở bên trong, Cồ Đàm lại nhận ra một sự thật cay đắng: thể xác của Ngài sắp sụp đổ, nhưng tâm trí Ngài vẫn chưa hề chạm tới được sự bình yên. Nỗi đau thể xác không hề làm tâm trí sáng ra, nó chỉ làm cho tâm trí trở nên mờ mịt và héo úa. Đây chính là điều mà rất nhiều người trẻ hiện đại chúng ta đang gặp phải. Bạn ép mình làm việc đến mức đau dạ dày, rụng tóc hay mất ngủ. Bạn tin rằng cái giá đó sẽ mua được một vị trí an toàn trong xã hội. Bạn lao vào những mối quan hệ độc hại hoặc những môi trường làm việc vắt kiệt sức lực và tự nhủ phải cố chịu đựng thì mới có thành quả. Bạn thậm chí còn tự trách mình là kẻ lười biếng khi chỉ muốn nghỉ ngơi trọn vẹn một ngày. Bạn biến cơ thể và tâm trí mình thành một cỗ máy. Và khi cỗ máy báo lỗi, thay vì dừng lại để sửa chữa, bạn lại quất thêm cho nó vài roi để ép nó phải chạy tiếp. Nhưng bạn ơi, một chiếc xe cạn kiệt xăng thì không thể nào chở bạn đến đích được. Dù bạn có đạp ga mạnh đến đâu đi chăng nữa, một cơ thể rệu rã và một tâm trí đầy thương tích không thể nào sinh ra sự bình yên hay hạnh phúc. Khoảnh khắc giác ngộ đầu tiên sau 6 năm khổ hạnh của Cồ Đàm không phải là một phép màu từ trên trời rơi xuống. Nó đến vào một ngày Ngài ngất xỉu bên dòng sông Ni Liên Thiền vì quá đói lả. Khi nằm gục trên mặt đất lạnh lẽo, không còn chút sức lực nào để đứng dậy, Ngài chợt nhận ra nếu chiếc thuyền này chìm xuống, làm sao ta có thể sang được bờ bên kia? Cơ thể này không phải là kẻ thù cần bị tiêu diệt, nó chính là phương tiện duy nhất để ta tu tập. Sự thật là bạn không thể tìm thấy sự chữa lành bằng cách tiếp tục làm tổn thương chính mình. Sự bình yên thực sự không đến từ việc bạn có thể chịu đựng được bao nhiêu đau đớn. Nó đến từ việc bạn biết dừng lại đúng lúc và bạn nói với bản thân rằng mình đã cố gắng đủ rồi. Cơ thể này cần được chăm sóc, trái tim này cần được nghỉ ngơi. 6 năm tự trừng phạt không mang lại chân lý, nó chỉ mang lại một cơ thể tàn tạ. Và đó chính là lúc Cồ Đàm đưa ra một quyết định làm chấn động cả 5 người bạn tu của mình. Ngài quyết định từ bỏ con đường khổ hạnh. Ngài nhận ra rằng để tìm ra sự thật, trước tiên Ngài phải sống đã. Trong cuộc đời của bạn lúc này, có mục tiêu nào đang khiến bạn phải tự hành hạ mình mỗi ngày không? Có sự kỳ vọng nào đang vắt kiệt năng lượng sống của bạn không? Tối nay trước khi đi ngủ, hãy thử đặt tay lên ngực mình, hãy cảm nhận nhịp đập của trái tim.
và tự nhủ cảm ơn mày vì đã chịu đựng cùng tao suốt thời gian qua. Từ hôm nay tao sẽ không ép mày phải hoàn hảo nữa. Hãy nhớ rằng bạn không cần phải xuất sắc thì mới được yêu thương. Bạn không cần phải kiệt sức để chứng minh mình có giá trị, và hành trình chữa lành thực sự chỉ bắt đầu khi bạn quyết định đặt chiếc roi tự trừng phạt xuống và ôm lấy chính mình. 6 năm tu khổ hạnh trong rừng sâu đã biến Thái tử Tất Đạt Đa từ một thanh niên cường tráng trở thành một cái bóng khô héo, chỉ còn da bọc xương. Ngài đã đi đến tận cùng của giới hạn chịu đựng. Đã có lúc Ngài nằm gục trên mặt đất lạnh lẽo thoi thóp. Ngài nghĩ rằng mình sẽ chết đi mà không tìm thấy ánh sáng giác ngộ. Nhưng chính trong khoảnh khắc cận kề cái chết ấy, một ký ức thời thơ ấu chợt hiện về, và một âm thanh vang lên trong tâm trí Ngài. Đó là tiếng đàn tỳ bà. Sao thao. Nếu dây đàn căng quá nó sẽ đứt, nếu dây đàn trùng quá nó lại chẳng thể phát ra âm thanh. Chỉ khi dây đàn được lên đúng độ, không quá căng cũng không quá trùng, khi ấy nó mới cất lên được một khúc nhạc tuyệt hay. Trong khoảnh khắc ấy, cô Đàm đã nhận ra một chân lý cực kỳ giản dị nhưng lại sâu sắc nhất, rằng con đường đi đến sự giải thoát không nằm ở sự buông thả trong dục vọng, nhưng nó cũng tuyệt đối không nằm ở việc hành hạ và hủy hoại cơ thể này. Đó chính là con đường trung đạo. Thế nhưng nhận ra là một chuyện, việc thực sự cho phép bản thân ngừng tự trừng phạt lại là một cuộc chiến nội tâm vô cùng gian nan. Bạn có từng trải qua cảm giác đó chưa? Cái cảm giác mà bạn rất dễ dàng tha thứ cho lỗi lầm của một người bạn. Bạn sẵn sàng ở bên an ủi họ khi họ vấp ngã. Nhưng với chính mình thì sao? Bạn lại trở thành một vị quan tòa khắt khe nhất và tàn nhẫn nhất. Khi bạn thất bại, bạn tự mắng mình là kẻ vô dụng. Khi bạn mệt mỏi, bạn lại tự trách mình quá yếu đuối. Ngay cả khi bạn muốn chữa lành, bạn cũng biến việc chữa lành đó thành một cái KPI phải hoàn thành. Một cuộc đua mà nếu không khỏi bệnh nhanh chóng, bạn lại tiếp tục dằn vặt bản thân. Chúng ta dường như luôn có sẵn lòng trắc ẩn cho cả thế giới, trừ chính mình. 5 người bạn tu, 5 anh em kiều trần như đã quay lưng bỏ đi khi họ thấy cô Đàm từ bỏ lối sống khổ hạnh. Đối với họ, Ngài đã sa ngã, đã bỏ cuộc. Sự cô độc lúc bấy giờ thực sự là tột cùng. Đã mệt mỏi, kiệt sức lại còn bị những người đồng tu hiểu lầm và bỏ rơi. Hay nếu là chúng ta, có lẽ ta đã sụp đổ hoàn toàn trong sự tủi thân và tự trách. Nhưng cô Đàm đã không làm thế. Ngài đã không dùng ánh mắt của người khác để phán xét chính mình nữa. Ngài dùng chút sức tàn từ từ bò dậy, đi xuống dòng sông Ni Liên Thiền để tắm gội, tẩy sạch đi những lớp bụi đất của 6 năm trời hành xác. Và rồi Ngài lê bước lên bờ, ngồi tựa lưng vào một gốc cây đa to lớn. Ngay lúc đó, một cô gái chăn bò tên là Sujata đi ngang qua. Thấy một vị sa môn gầy gò kiệt sức, cô đã cung kính dâng lên Ngài một bát cháo sữa, nấu bằng tất cả tấm lòng thành kính. Khoảnh khắc cô Đàm đưa đôi tay run rẩy đón nhận bát cháo sữa từ nàng Sujata, đó không chỉ là sự tiếp nhận thức ăn để duy trì mạng sống, đó là một biểu tượng vĩ đại của sự tha thứ cho chính bản thân mình. Việc ăn bát cháo sữa ấy chính là một lời tuyên bố ta ngừng ngược đãi bản thân. Ta chấp nhận sự yếu đuối của cơ thể này. Ta cho phép mình được nuôi dưỡng, được chăm sóc. Bạn ơi, hành trình chữa lành thực sự của mỗi người không bao giờ bắt đầu bằng những khóa học đắt tiền hay những triết lý cao siêu đâu. Nó bắt đầu vào đúng cái khoảnh khắc bạn quyết định ngừng làm tổn thương chính mình. Nó bắt đầu khi bạn nhìn vào gương, thấy đôi mắt thâm quầng của mình và nói mình đã vất vả rồi. Hôm nay mình cho phép mình được nghỉ. Nó bắt đầu khi bạn lỡ phạm một sai lầm và thay vì tự chì chiết, bạn nhẹ nhàng nhủ thầm: không sao cả, mình chỉ là con người, mình được quyền sai mà. Khi cô Đàm ăn xong bát cháo sữa, một dòng năng lượng ấm áp chảy tràn trong cơ thể. Gương mặt hốc hác bắt đầu hồng hào trở lại. Đôi mắt từng đờ đẫn vì đói khát nay bừng sáng sự trong trẻo và tĩnh lặng. Khi cơ thể không còn kêu gào trong đau đớn, tâm trí Ngài lập tức trở nên vô cùng tĩnh tại, như một mặt hồ không gợn sóng. Ngài đã sẵn sàng, không phải bằng sự gồng mình chịu đựng mà bằng sự cân bằng và tình yêu thương tuyệt đối dành cho vạn vật, bắt đầu từ chính bản thân mình. Nỗi đau chỉ thực sự kết thúc khi bạn ngừng xem bản thân là một công cụ phải sửa chữa và bắt đầu nhìn nhận mình như một sinh mệnh cần được yêu thương. Bát cháo sữa của Sujata không chỉ cứu sống một vị sa môn, nó cứu sống phần người dịu dàng nhất bên trong một vị Phật tương lai. Đêm nay, nếu bạn đang cảm thấy kiệt sức vì những áp lực do chính mình tự đặt ra, hãy tưởng tượng có một bát cháo sữa đang được đặt vào tay bạn. Đừng chối từ nó, hãy tự cho mình quyền được yếu đuối, quyền được nghỉ ngơi và quyền được tha thứ. Bởi vì bạn hơn bất kỳ ai trong vũ trụ này, xứng đáng với tình yêu thương và sự dịu dàng của chính bạn. Nhưng trước tiên hôm nay hãy tự ôm lấy mình một lần nhé.
Sau khi nhận bát cháo sữa và khôi phục lại sinh lực, cô đàm bước đến dưới bóng râm của một cây bồ đề khổng lồ, nghe trẻ cỏ Kusa làm tỏa sen, ngồi xếp bằng tĩnh tọa và lập một lời thề chấn động cả nhân thiên. Dù máu cạn thịt nát xương khô, nếu không đạt được sự giác ngộ tối thượng, ta quyết sẽ không rời khỏi chỗ ngồi này. Và chính ngay trong đêm hôm đó, cuộc chiến khốc liệt nhất trong toàn bộ cuộc đời ngài đã diễn ra. Không phải cuộc chiến với gươm đao hay giặc ngoại xâm, mà là cuộc chiến với ma vương Ba Tuần. Kinh điển kể rằng ma vương mang theo một đội quân dạ xoa gớm ghiếc, bắn những mũi tên rực lửa, phóng những tảng đá khổng lồ về phía Cổ Đàm để làm ngài khiếp sợ. Khi bạo lực thất bại, ma vương lại cử 3 cô con gái tuyệt sắc đến múa hát, dụ dỗ ngài bằng những hình ảnh nhục dục đê mê nhất. Cuối cùng, ma vương dùng đến vũ khí đáng sợ nhất, sự hoài nghi. Hắn thì thầm vào tai Cổ Đàm: ngươi chỉ là một kẻ bỏ vợ con, bỏ đất nước. Ngươi lấy tư cách gì để thành Phật? Ai chứng nhận cho sự trong sạch của ngươi? Sao? Nghe đến đây, chắc hẳn bạn đang hình dung ra một con quái vật có sừng tát ra lửa, đúng không? Nhưng hãy dừng lại một chút. Chúng ta thử nhìn sâu hơn vào câu chuyện này nhé. Ma vương thực chất là ai? Nhiều học giả Phật giáo hiện đại đồng tình rằng đội quân ma vương đê mây chính là sự phóng chiếu từ tận sâu trong tiềm thức của Cổ Đàm. Đó là những ác quỷ nội tâm mà bất kỳ con người nào trong chúng ta cũng phải đối mặt. Đó là nỗi sợ hãi, đó là dục vọng, đó là sự tiếc nuối về quá khứ, và đặc biệt nhất, đó là căn bệnh suy nghĩ quá mức, hay còn gọi là overthinking, cùng sự hoài nghi chính bản thân mình, imposter syndrome. Bạn có bao giờ trải qua cảm giác này chưa? Vào lúc 2 giờ sáng, khi cả thế giới đã chìm vào giấc ngủ, bạn nằm trên giường và tâm trí bạn bắt đầu mở một cuộc họp. Nó lôi lại một lỗi lầm mà bạn làm từ tận năm trước chỉ để dằn vặt bạn. Nó chiếu cho bạn xem những viễn cảnh tồi tệ nhất có thể xảy ra vào ngày mai. Nó liên tục đặt câu hỏi: mày có đủ giỏi không? Mày có đang đi sai đường không? Tại sao mọi người đều thành công còn mày thì cứ chật vật mãi thế? Đó chính là ma vương của bạn. Và đội quân dạ xoa của bạn chính là hàng ngàn suy nghĩ tiêu cực thi nhau nã những mũi tên lo âu vào não bộ. Chúng khiến bạn kiệt sức dù bạn chẳng làm gì cả. Hầu hết chúng ta khi đối diện với ma vương của chính mình đều chọn một trong hai cách. Hoặc là chúng ta đầu hàng nó để nó nhấn chìm mình trong sự trầm cảm, hoặc là chúng ta cố gắng chiến đấu lại nó. Chúng ta cố gắng đè nén suy nghĩ, uống thuốc ngủ. Chúng ta lao vào những cuộc vui ồn ào hay tìm đến những chất kích thích để làm tê liệt não bộ. Cố gào lên: đừng nghĩ nữa, đừng sợ nữa. Nhưng bạn biết không, bạn càng chống trả, nó lại càng mạnh lên. Và vậy việc nội tâm sinh tồn là nhờ vào chính năng lượng kháng cự của bạn. Vậy Cổ Đàm đã làm gì trong đêm đó? Khi mũi tên rực lửa của ma vương bắn tới, ngài không rút gươm ra đỡ, ngài chỉ ngồi yên, nhắm mắt lại duy trì sự tỉnh thức tuyệt đối. Kỳ diệu thay, những mũi tên lửa khi nhắm đến hào quang tĩnh lặng của ngài lập tức biến thành những bông hoa sen rơi lả tả xuống mặt đất. Và khi ma vương gào thét hỏi: ai chứng minh cho ngươi? Cổ Đàm không cãi lại, ngài không cố gắng chứng minh mình giỏi hay mình xứng đáng, ngài chỉ đưa bàn tay phải chạm nhẹ xuống mặt đất. Đây gọi là xúc địa ấn, và ngài nói: ta có mặt đất này làm chứng. Mặt đất im lặng, vĩ đại và bao dung. Mặt đất tiếp nhận mọi thứ, dù là nước hoa thơm ngát hay phân bẩn hôi thối, mặt đất không bao giờ phản ứng. Hành động chạm tay xuống đất của Cổ Đàm là một thông điệp vĩ đại về nghệ thuật chữa lành, chống trả. Sự bình yên không đến từ việc bạn tiêu diệt sạch bóng những suy nghĩ tiêu cực hay những nỗi sợ hãi. Sự bình yên đến từ việc bạn nhận diện chúng nhưng không đồng nhất mình với chúng. Khi cơn hoảng loạn hay sự lo âu kéo đến, thay vì vật lộn với nó, hãy chỉ lặng lẽ quan sát nó. Hãy nói với tâm trí mình rằng: tôi thấy bạn đang sợ hãi, tôi thấy bạn đang lo âu, không sao cả, cứ ở đó đi, nhưng bạn không làm chủ tôi. Ma vương không biến mất vì bị đánh bại, ma vương biến mất vì nó nhận ra Cổ Đàm không còn sợ nó, cũng không còn hứng thú tranh cãi với nó nữa. Hắn chắp tay, cúi đầu và tan biến vào hư vô. Khi tâm trí hoàn toàn tĩnh lặng, không còn một bóng dáng nào của tham sân si hay sự hoài nghi. Sao mai vừa mọc lên ở phương Đông, ngay khoảnh khắc ấy, màn vô minh từ vô thủy kiếp bị xé toạc. Thái tử Tất Đạt Đa, Sa môn Cổ Đàm đã bừng tỉnh. Ngài trở thành một vị Phật, một người tỉnh thức hoàn toàn. Trong cuộc sống của chúng ta, bóng tối của sự âu lo và chấn thương tâm lý không thể được dập tắt bằng bóng tối của sự oán hận hay trốn chạy. Bạn không thể dùng bạo lực để đuổi bóng tối ra khỏi căn phòng. Cách duy nhất là bạn phải bước tới, bật công tắc đèn lên. Ánh sáng của sự nhận thức hay chánh niệm tự khắc sẽ làm bóng tối tan biến. Đêm nay, nếu tâm trí lại mang những đội quân dạ xoa đến gõ cửa phòng bạn, đừng cố đóng chặt cửa.
hãy mở cửa ra nhìn thẳng vào chúng, mỉm cười và nói, ta thấy ngươi rồi, hỡi ma vương, rồi nhẹ nhàng quay về với hơi thở của mình. Bởi vì cuộc chiến vĩ đại nhất cuối cùng lại được chiến thắng bằng sự tĩnh lặng tuyệt đối. 7 tuần lễ sau khi đạt được sự giác ngộ tối thượng dưới cội Bồ Đề, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni quyết định rời đi. Ngài muốn chia sẻ phương thuốc chữa lành vĩ đại nhất mà mình vừa tìm ra cho thế gian. Và những người đầu tiên Ngài nghĩ đến chính là 5 người bạn tu cũ, 5 anh em Kiều Trần Như, những người đã từng quay lưng bỏ rơi Ngài vì nghĩ rằng Ngài đã sa ngã. Sao? Lúc bấy giờ, 5 vị sa môn này đang tu tập tại vườn Lộc Uyển, tức là Sa Nát. Khi thấy bóng dáng Đức Phật từ xa bước tới, họ đã giao hẹn với nhau thế này kìa: Sa môn Cồ Đàm, kẻ bỏ cuộc, kẻ hám ăn đang đến. Chúng ta đừng đứng dậy chào, đừng nhận bát, và cũng đừng trải tọa cụ cho ông ta. Nhưng một điều kỳ diệu đã xảy ra khi Đức Phật đến gần. Phong thái tĩnh lặng tuyệt đối, ánh mắt từ bi và một vầng hào quang rực rỡ tỏa ra từ Ngài đã khiến 5 người họ vô thức phá bỏ lời thề. Người thì vội vàng chạy ra đỡ bát, người lại vội vàng trải chỗ ngồi, người thì lấy nước rửa chân cho Ngài. Và ngay tại khu rừng yên tĩnh đó, nơi có những chú nai vàng ngơ ngác, Đức Phật đã thuyết bài pháp đầu tiên. Nó đánh dấu khoảnh khắc bánh xe chánh pháp, hay còn gọi là chuyển pháp luân, chính thức lan vòng. Bạn biết lời đầu tiên Ngài nói với họ là gì không? Ngài không nói về thiên đường rực rỡ, không hứa hẹn một phép màu hô biến mọi khó khăn, cũng không dạy họ cách bay lượn hay thần thông quảng đại nào cả. Lời đầu tiên Ngài nói là: này các tỳ kheo, đây là khổ. Đó chính là sự thật thứ nhất trong tứ diệu đế. Ngài thừa nhận ngay lập tức, một cách thẳng thắn và không hề né tránh: cuộc đời này có đau khổ, sinh là khổ, ra là khổ, bệnh là khổ, chết cũng là khổ, cầu không được là khổ, yêu thương mà phải chia xa là khổ, ghét nhau mà phải gặp nhau cũng là khổ. Tại sao một vị Phật vừa đạt được hạnh phúc tối thượng lại bắt đầu bài giảng của mình bằng việc nói về nỗi đau? Bởi vì Ngài hiểu một sự thật tâm lý sâu sắc nhất của con người. Đó là chúng ta không thể chữa lành một vết thương nếu chúng ta từ chối nhìn nhận sự tồn tại của nó. Trong xã hội hiện đại ngày nay, chúng ta đang sống trong một nền văn hóa gọi là tích cực độc hại, toxic positivity. Chúng ta được dạy rằng lúc nào cũng phải cười, lúc nào cũng phải mạnh mẽ. Mạng xã hội thì ngập tràn những bức ảnh hạnh phúc, những câu nói truyền cảm hứng đôi khi thật sáo rỗng. Và hậu quả là gì? Khi chúng ta cảm thấy buồn bã, trầm cảm hay thất bại, chúng ta không chỉ phải chịu đựng nỗi đau ban đầu, mà chúng ta còn tự sinh ra một nỗi đau thứ hai, đó là sự tội lỗi vì chính mình đang đau. Bạn tự nhủ mình có cơm ăn áo mặc, mình không có quyền buồn. Bạn ép mình phải vui lên, bạn giấu những giọt nước mắt vào trong, đeo lên mặt một chiếc mặt nạ tươi cười để đi làm, để gặp gỡ mọi người. Bạn tự lừa dối mình rằng mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi, trong khi bên trong bạn đang vỡ vụn. Nhưng bạn ơi, bạn không thể chữa lành một chiếc xương gãy bằng cách dán một miếng băng cá nhân có hình nụ cười lên đó và giả vờ như nó không hề gãy. Thông điệp đầu tiên của Đức Phật tại vườn Lộc Uyển chính là sự giải thoát lớn nhất dành cho những người đang chịu tổn thương. Ngài như đang nói với chúng ta rằng đau khổ là một phần tất yếu của việc làm người, nó không phải là một lỗi lầm của bạn. Bạn không có lỗi khi cảm thấy tuyệt vọng sau một cuộc tình tan vỡ. Bạn không có lỗi khi cảm thấy lạc lối chênh vênh ở tuổi trưởng thành. Bạn cũng không có lỗi khi thỉnh thoảng cảm thấy kiệt sức và chỉ muốn nằm ườn ra không làm gì cả. Chấp nhận sự thật rằng mình đang tổn thương không phải là sự yếu đuối đâu. Nó là bước đi dũng cảm đầu tiên để sự thật có thể chạm vào và chữa lành bạn. Khi bạn cho phép mình được đau buồn, đó là lúc dòng chảy của sự nghẽn tắc tâm lý bắt đầu được khơi thông. 5 anh em Kiều Trần Như sau khi nghe bài pháp đầu tiên đã bừng tỉnh. Họ nhận ra rằng việc tự hành hạ bản thân suốt nhiều năm qua thực chất cũng chỉ là một cách để trốn tránh thực tại. Khi họ chấp nhận sự thật về khổ và hiểu được nguồn gốc của nó, tức là tập đế, họ tự nhiên thấy được con đường để thoát khỏi nó. Tại vườn Lộc Uyển hôm đó không chỉ có 5 vị sa môn được khai ngộ, mà vô số chư thiên và vạn vật cũng gieo ca. Không khí tĩnh lặng từ bi bao trùm khắp không gian, như một dòng suối mát lành gội rửa những khô cằn của thế gian. Nếu hôm nay bạn đang mang trong lòng một nỗi đau, dù là nỗi đau về thể xác hay tinh thần, hãy cho phép mình được thả lỏng, đừng gồng mình chống lại nó nữa. Tối nay hãy tự nói với bản thân mình rằng mình đang buồn và điều đó hoàn toàn ổn. Mình được phép đau buồn. Mình được phép đau buồn. Mình không cần phải gồng mình mạnh mẽ thêm một giây phút nào nữa. Chỉ khi bạn chấp nhận bóng tối, bạn mới có thể bắt đầu thắp lên một ngọn nến. Hành trình chữa lành bắt đầu từ một cái gật đầu với nỗi đau của chính mình.
10 năm sau cái đêm lặng lẽ rời bỏ hoàng cung, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni cuối cùng cũng trở về quê hương Ca Tỳ La Vệ. Nhưng Ngài không trở về với cờ hoa kèn trống hay một đạo quân chiến thắng. Ngài trở về trong bộ áo cà sa ngoại sắc đầu trần. Chân đất lặng lẽ ôm bát, đi khất thực từng nhà trên chính những con phố mà Ngài từng là người cai trị tương lai. Khi tin tức này đến tai vua Tịnh Phạn, trái tim của một người cha già như bị xé nát. Ông tức giận phóng ngựa ra khỏi hoàng cung, chặn đường con trai mình và trách cứ bằng những lời cay đắng nhất. Tại sao con lại làm nhục dòng dõi Thích Ca? Tại sao một vị thái tử lại phải đi ăn xin trên chính đất nước của mình? Sao sự tức giận của vua Tịnh Phạn thực ra không chỉ vì thể diện hoàng gia đâu các bạn ạ. Ẩn sâu bên trong sự giận dữ tột cùng đó là một nỗi đau khổng lồ. Đó là nỗi đau của một người cha bị bỏ rơi. Nỗi đau của việc mọi kỳ vọng, mọi sự hy sinh và cả sự bao bọc mà ông dành chọn cho đứa con trai duy nhất phút chốc đã bị đập nát hoàn toàn. Gia đình nơi lẽ ra phải là tổ ấm bình yên nhất, lại thường là nơi chứa đựng những vết thương sâu sắc và khó chữa lành nhất. Trong tâm lý học, người ta gọi đó là chấn thương gia đình hay family trauma. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao những người yêu thương chúng ta nhất lại thường là những người làm chúng ta tổn thương nhiều nhất không? Có thể bạn đã từng trải qua một bữa cơm gia đình ngột ngạt, nơi mà những lời chỉ trích, những sự so sánh được ngụy trang cẩn thận dưới lớp vỏ bọc vì muốn tốt cho con. Bạn bị ép phải học một ngành mình không hề thích, phải sống một cuộc đời an toàn theo đúng tiêu chuẩn của cha mẹ. Và nếu bạn từ chối, bạn lập tức bị gán mác là kẻ ích kỷ, là đứa con bất hiếu. Hoặc ngược lại, có thể bạn đang mang trong lòng sự oán hận với đấng sinh thành. Có thể vì những đòn roi, những lời mạt sát hay đơn giản là sự vắng mặt của họ trong suốt tuổi thơ của bạn. Bạn lớn lên mang theo một đứa trẻ bên trong đầy thương tích và bạn thề rằng sẽ không bao giờ tha thứ cho những người đã gây ra vết thương đó. Chúng ta dường như mắc kẹt trong một vòng lặp. Cha mẹ áp đặt vì yêu thương sai cách, con cái phản kháng mang lòng oán hận, rồi lại dùng chính sự oán hận đó để tổn thương ngược lại cha mẹ. Hoặc tệ hơn, mang nó trút lên đầu thế hệ tiếp theo. Sự oán hận dần biến thành một lớp vỏ bọc cứng cáp, nhưng nó cũng chính là một liều thuốc độc từ từ ăn mòn tâm hồn chúng ta. Vậy Đức Phật đã làm gì khi đứng trước sự giận dữ tột cùng của cha mình? Ngài không hề tranh cãi, Ngài không cố gắng thanh minh rằng con đường của mình là đúng đắn, cũng không hề dùng giáo lý cao siêu để áp đảo cha. Ngài chỉ đứng đó, tĩnh lặng, bao dung và nhìn cha bằng một ánh mắt của sự thấu hiểu tuyệt đối. Ngài hiểu rằng sự giận dữ của vua Tịnh Phạn thực chất chỉ là tiếng khóc của một trái tim đang tổn thương. Đức Phật nhẹ nhàng đáp: thưa đại vương, dòng dõi của ngài là dòng dõi đế vương, nhưng dòng dõi của bần tăng là dòng dõi của các chư Phật trong quá khứ. Các vị Phật đều sống bằng cách khất thực để gieo duyên lành cho chúng sinh. Câu nói không hề mang sự thách thức, mà nó mang ý nghĩa của sự thiết lập ranh giới. Đức Phật khẳng định con đường độc lập của mình, nhưng Ngài vẫn giữ nguyên sự tôn kính tuyệt đối với cha. Và rồi cuộc gặp gỡ xúc động nhất đã diễn ra. Công chúa Gia Du Đà La, người vợ đã phải chịu cảnh góa bụa khi chồng còn sống suốt 10 năm ròng rã. Nàng đã khước từ việc ra nghênh đón Ngài. Nàng chỉ lặng lẽ đợi Ngài trong căn phòng cũ. Khi Đức Phật bước vào, Gia Du Đà La đã gục xuống chân Ngài, khóc nức nở. Nàng trút bỏ toàn bộ sự tủi thân, uất ức và nỗi nhớ nhung dồn nén suốt một thập kỷ. Đức Phật không hề xin lỗi nàng vì cảm giác tội lỗi. Ngài cũng không nói ta sai rồi, nhưng Ngài đã dùng lòng từ bi vô lượng để bao trùm lấy nỗi đau của nàng. Ngài im lặng để nàng được khóc, được giải tỏa mọi nỗi niềm. Ngài cho nàng thấy dù không còn là người chồng phàm tục, Ngài vẫn ở đây. Và Ngài thấu hiểu toàn bộ sự hy sinh lớn lao của nàng. Cách mà Đức Phật đối diện với gia đình mình chính là bài học vĩ đại nhất về việc hóa giải những vết thương từ người thân. Bạn biết không, tha thứ cho gia đình không có nghĩa là bạn đồng tình với những điều sai trái họ đã làm với bạn. Tha thứ cũng không có nghĩa là bạn phải xóa bỏ ranh giới và tiếp tục để họ làm tổn thương mình. Tha thứ hiểu một cách đúng nghĩa nhất là khi bạn nhận ra rằng cha mẹ bạn hay những người thân của bạn thực chất cũng chỉ là nạn nhân của chính những tổn thương từ quá khứ, từ thế hệ trước truyền lại. Họ đã yêu bạn bằng tất cả những gì tốt nhất mà họ có. Chỉ là đôi khi cái tốt nhất của họ lại vô tình là thứ làm bạn đau. Khi bạn bắt đầu nhìn gia đình mình không phải qua lăng kính của sự kỳ vọng rằng cha mẹ thì phải hoàn hảo, mà qua lăng kính của lòng trắc ẩn rằng họ cũng chỉ là những con người đang đau khổ và lúng túng, khi ấy nút thắt oán hận sẽ tự động bung ra. Bạn không còn nhu cầu phải cãi vã hay chứng minh ai đúng ai sai nữa. Bạn vẫn thiết lập ranh giới để bảo vệ bản thân, nhưng bạn làm điều đó trong sự bình yên thay vì trong sự thù hận.
sự tĩnh lặng và từ bi của Đức Phật cuối cùng cũng đã cảm hóa được vua Tịnh Phạn và Sa-du Đà La. Những giọt nước mắt oán hờn giờ đây đã biến thành những giọt nước mắt của sự tỉnh thức. Cả gia đình hoàng tộc, những người từng đau khổ nhất vì sự ra đi của ngài này, lại trở thành những người đầu tiên nhận được phương thuốc chữa lành vĩnh cửu. Tối nay, nếu trong lòng bạn vẫn còn một khúc mắc nào đó với gia đình, một lời chưa thể nói, một sự giận dỗi chưa thể buông, hãy thử một lần nhìn những người thân yêu của mình, những người thân yêu của mình như những người cũng đang cần được chữa lành. Đừng cố gắng thay đổi họ. Hãy bắt đầu bằng cách dọn dẹp sự oán hận ngay trong chính trái tim mình. Bởi vì khi bạn buông bỏ được quá khứ, đó không phải là món quà bạn dành cho người làm tổn thương bạn đâu. Đó chính là món quà vĩ đại nhất mà bạn dành cho sự tự do của chính mình. 5 tháng trôi qua tựa như một cái chớp mắt của vũ trụ. Chàng thái tử trẻ tuổi, cường tráng, người đã quyết tâm rời bỏ hoàng cung năm xưa, giờ đây đã là một ông lão 80 tuổi. Vào một đêm tĩnh lặng tại khu rừng So-la ở Kauthina, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nằm nghiêng mình trên chiếc giường gỗ mộc mạc giữa hai cây sa la cổ thụ. Cơ thể ngài lúc này đã vô cùng yếu ớt sau một cơn bạo bệnh. Sao? Xung quanh ngài hàng ngàn đệ tử quỳ gối, không gian tĩnh mịch bỗng bị xé toạc bởi những tiếng nức nở kìm nén. Ngay cả tôn giả A Nan, người thị giả luôn bên cạnh ngài suốt nhiều thập kỷ, cũng không thể chịu đựng nổi. Ông chạy ra một góc rừng, gục mặt vào thân cây và khóc như một đứa trẻ. Bạn có biết vì sao họ khóc không? Vì họ sắp phải đối diện với nỗi sợ hãi lớn nhất, nguyên thủy nhất và tàn khốc nhất của mọi sinh linh trên trái đất này. Đó là sự chia ly và cái chết. Trong hành trình chữa lành của mỗi chúng ta, có những nỗi đau ta có thể dùng thời gian để bôi xóa, có những sai lầm ta có thể dùng nỗ lực để sửa chữa. Nhưng làm sao ta có thể chữa lành một nỗi đau mang tên mất mát vĩnh viễn? Làm sao bạn có thể ngừng khóc khi người bạn yêu thương nhất trên đời đột ngột rời bỏ bạn? Làm sao bạn có thể bình tâm khi bác sĩ cầm trên tay tờ giấy báo tử? Trên tay tờ giấy báo tử, chúng ta tức giận với số phận, chúng ta bám víu vào những kỷ niệm, chúng ta gào thét đòi lại những ngày tháng đã qua. Chúng ta xây những bức tường quanh trái tim mình vì sợ hãi rằng nếu yêu thương thêm một lần nữa, ta sẽ lại phải đau đớn khi chia lìa. Đức Phật nằm đó, ngài nhìn những giọt nước mắt của các đệ tử bằng một ánh mắt từ bi vô hạn. Ngài gọi A Nan lại gần, giọng nói dù yếu ớt nhưng vẫn ấm áp và vang vọng như ngày nào: "Này A Nan, đừng khóc." Chẳng phải ta đã luôn dạy các con rằng mọi thứ trên đời này đều tuân theo quy luật vô thường hay sao? Có hợp ắt có tan, có sinh ắt có diệt. Làm sao có thể có một thứ gì đó được sinh ra, được cấu tạo nên mà lại không bao giờ tan rã? Bạn ơi, nỗi đau của sự chia ly thực ra không đến từ bản thân cái chết. Cái chết chỉ là một sự kiện của tự nhiên. Nó giống như chiếc lá vàng rụng xuống để nhường chỗ cho chồi non, giống như mặt trời lặn ở bán cầu này để mọc lên ở bán cầu khác. Nỗi đau tột cùng của chúng ta đến từ sự bám víu, hay còn gọi là chấp trước. Chúng ta đau khổ vì chúng ta tin rằng những người ta yêu thương là của ta và họ phải ở bên ta mãi mãi. Chúng ta đang dùng những kỳ vọng ảo tưởng để chống lại một định luật bất biến của vũ trụ. Nhưng Đức Phật không dạy chúng ta trở nên vô cảm trước sự mất mát đâu. Ngài dạy chúng ta cách nhìn thấu bản chất của nó. Khi bạn hiểu được tính vô thường, bạn sẽ không còn sợ hãi sự chia ly nữa. Bởi vì bạn biết rằng người bạn yêu thương không hề biến mất. Họ chỉ chuyển hóa từ dạng này sang dạng khác. Họ không còn ở hình hài bằng xương bằng thịt, nhưng họ đã hóa thành cơn gió mát bạn cảm nhận vào buổi sáng, hóa thành dòng máu đang chảy trong huyết quản của bạn, hóa thành những bài học, những tình yêu mà họ đã gieo vào tâm hồn bạn. Sẽ không có sự chia ly nào là mãi mãi nếu như bạn biết cách nhìn thấy người thương của mình trong vạn vật. Vào khoảnh khắc cuối cùng, trước khi đôi mắt khép lại mãi mãi, Đức Phật đã để lại một câu nói vĩ đại. Một câu nói tóm gọn toàn bộ tinh hoa của hành trình chữa lành suốt 45 năm hoằng pháp của Ngài. Này các tỳ kheo, mọi vật hữu vi đều vô thường. Hãy tinh tấn tự mình thắp đuốc lên mà đi. Hãy lấy chánh pháp làm ngọn đèn, lấy chính mình làm hòn đảo nương tựa. Đó là món quà cuối cùng Ngài để lại cho nhân loại. Ngài không hứa sẽ ở lại bảo vệ chúng ta mãi mãi. Ngài không ban phát một phép màu để chúng ta trốn tránh khổ đau. Ngài trao lại toàn bộ sức mạnh cho chính bạn. Bởi vì bạn chính là người thầy vĩ đại nhất của cuộc đời mình. Bạn chính là người duy nhất có khả năng chữa lành những vết thương sâu thẳm nhất bên trong bạn. Khi bạn ngừng tìm kiếm sự dựa dẫm từ bên ngoài, khi bạn học cách quay vào bên trong, đối diện với nỗi đau của mình bằng sự tỉnh thức và lòng từ bi, khi ấy bạn đã tự thắp lên ngọn đuốc của chính mình. Giữa đêm khuya thanh vắng, dưới sự chứng kiến của những bông hoa sa la rụng lả tả như tuyết rơi, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nhẹ nhàng chút hơi thở cuối cùng nhập vô dư niết bàn. Không có sự vùng vẫy, không có sự sợ hãi,
chỉ có một sự bình yên tuyệt đối bao trùm khắp toàn bộ cõi nhân thiên. Ngài không tan biến, Ngài chỉ vừa trở về với sự bất tử của vũ trụ. Từ một thái tử đầy những khao khát đi tìm ý nghĩa cuộc sống, trải qua những đau khổ, những ảo tưởng, vượt qua ác quỷ nội tâm, để rồi tìm thấy sự chữa lành tuyệt đối. Hành trình của Đức Phật cũng chính là hành trình của mỗi chúng ta. Nếu hôm nay bạn vẫn đang chật vật với những vết thương của mình, xin đừng bỏ cuộc nhé. Hãy nhớ lời dặn cuối cùng của Ngài, hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi. Nước mắt đã rơi, nhưng mong rằng sau những giọt nước mắt ấy, trái tim bạn đã nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Chúc bạn luôn có được sự bình yên ngay trong chính phút giây này.